Như các anh em đã biết thì mọi người đã biết mình là bạn trai của An Phương. Tuy nhiên thì hôm nay sẽ là video đầu tiên của mình. Yeah! Let's go! Vì đây là video đầu tiên của mình cho nên là mình sẽ làm về 31 điều về bản thân mình mà mọi người chưa biết. Đôi điều về mình hả? Mình là nam, năm nay mình 31 tuổi, mình sinh ngày 24 tháng 7 năm 1991. Mình sinh ra ở Hà Nội, quê của mình là ở Hà Tĩnh và hiện tại mình đang sinh sống và làm việc tại trong Sài Gòn. Con số thần số học của mình là con số 6. Các bạn có biết người nào mà cùng con số thần số học với mình không? Đấy chính là Chủ tịch Hồ Chí Minh. Anh biết gì về con số 6? Con số 6 là một người thích chơi, lười làm, có cuộc sống thoải mái, giàu có và thường xuyên không phải làm gì cả. Em đã chỉ anh bao nhiêu lần rồi. Con số 6 á, là những con người gọi là thuộc về gia đình, thích giúp đỡ người khác, hay bị một cái tật xấu chính là nhận năng lượng xấu của những người xung quanh và áp nó vô mình. Cho nên là người số 6 là đa sầu đa cảm, kiểu cũng nội tâm, nói chung là một con người. Em phải giàu thì em mới giúp được nhiều người đúng không? Dạ. Thế anh nói đúng không mà. Em giàu tình thương. Câu số 3, nỗi sợ hãi lớn nhất của mình có hai nỗi sợ. Nếu mà là nỗi sợ nhảm nhí ấy, thì là mình rất sợ độ cao. Tất cả những chỗ nào mà có độ cao ấy thì mình sẽ xin phép được từ chối, mình không leo lên. Ai mà rủ anh em mấy chỗ cao sao bạn là anh em dỗi luôn. Anh dỗi em không một buổi chiều thì em đưa anh lên cái chỗ Flower Dome ở Sing á. Còn nỗi sợ mà trong thâm tâm mình nhất ấy là một ngày mình mở mắt ra không còn người thân ở bên cạnh cả. Như thế thì mình thấy là cuộc sống của mình sẽ không còn có ý nghĩa gì nữa. Là một người đàn ông, mình ưa thích một cuộc sống thoải mái, vô lo vô nghĩ. Giờ thoải mái, không phải là giờ. Em có biết là đôi khi có những người nghệ sĩ người ta bừa bộn nhưng mà người ta biết được tất cả những cái vị trí, những món và cái việc mà dọn dẹp nó sạch sẽ. Em đang phá hoại mood của những người nghệ sĩ không? trời mọi người, anh Nam mỗi lần đi làm về là anh Nam tuột quần để nó thẳng luôn nha. Tới nhiều ngày sau thì cái vị trí của cái quán áo quần nó vẫn ở một chỗ đó. Bởi vì chị Phương sẽ là người gấp và dọn cho mình. Còn lâu. Số 5, mình từng là một người sống khá là introvert, mình sống nội tâm, mình cũng không thường xuyên chia sẻ những cái cảm xúc của mình ra ngoài nhiều lắm. Tuy nhiên thì những điều này khá là đảo lộn khi mà mình gặp Phương. Một phần nữa lý do mà mình sống nội tâm là bởi vì thần số học của mình là con số 6, với cả là về đặc thù công việc mình không được phép chia sẻ những thứ mà mình làm ở trên mạng xã hội. Thế cho nên là nó cũng phần nào làm cho mình ít khi chia sẻ nhiều về công việc cũng như là về cuộc sống. Mình có một sở thích là mình sưu tầm bút. Mình có hai loại bút. Loại thứ nhất là những cái bút mà mình sẽ mua mỗi một lần mà mình đổi việc. Ví dụ như đây là một cái bút mực máy của Lamy. Cái bút này màu vàng. Và đây cũng là món quà Christmas đầu tiên mà Phương tặng cho mình. Trời ơi, em cũng nhớ luôn anh. Bút của Đài Loan, cũng khá thích cái bút này. Đây là cái bút mình mua khi mình được thăng chức. Nói chung là với mỗi một cái thành tựu gì đấy trong công việc của mình thì mình sẽ tự thưởng cho mình một cái bút. Còn các bạn thấy nhiều bút như này không phải là bởi vì mình có nhiều thành tựu đâu, mà là đây là những cái bút mình ăn cắp. Rồi mình ăn cắp rất nhiều bút ở các resort, ở các khách sạn. Ví dụ như là chúng ta có M Gallery. Cái bút này đẹp quá. Cái bút này là của Cordis Hồng Kông. Chúng ta có Hilton Malaysia, Six Sense Côn Đảo, Andaz Singapore, Shinbu Innovation, một cái hội trợ nào đấy. Chúng ta có Lotte Hà Nội. Khiếp anh ơi, M Gallery Sài Gòn. anh có thấy là cái hobby của anh hơi dơ không em ạ? We pay for that man. M Gallery mình không biết cái này là ở đâu nữa, nhưng mà cái bút này đẹp nên là mình lấy mình. Conrad Tokyo, đây cũng là một thành tựu mà thể hiện là mình đã đi rất là nhiều nơi. Mình chỉ ở khách sạn 5 sao. Số 8, cơ duyên đến với mình nhiếp ảnh. Nó là 2008. Lúc đấy bố mình có một cái máy Nikon D80. Mình thường xuyên lấy máy của bố mình để đi chụp gái. Mình chụp gái nhiều đến nỗi mà trong thẻ của bố toàn là ảnh. Bố mình rất là phiền vì điều đó. Và thế là mình đã có chiếc máy ảnh đầu tiên của mình, do bố mình mua cho. Đấy là một chiếc Nikon D90. Và sau đấy thì mình dần dần mở rộng cái công cuộc chụp ảnh của mình ra nhiều thứ khác chứ không phải chỉ mình chụp gái. Em định nói là anh chụp nhiều gái hơn. Ngoài ra thì mình có chụp phim. Cơ duyên đến phim của mình đấy là mình bị bạn mình đầu độc. Bạn mình cho mình thử chụp phim 135 và sau đấy là mình mê luôn phim 135, và kể từ đó đến giờ mình bán hết máy ảnh số của mình chỉ giữ lại đúng một cái, và sau đấy là mình chỉ mua máy phim. Mình đã quyết định tạo ra trang Tô Nam Snap ở trên Instagram, mong mọi người follow và xem ảnh của mình. Nếu như ảnh mình xấu thì các bạn hãy like, và nếu như ảnh mình đẹp thì các bạn hãy like và follow mình. Mình cần kiếm tiền để cưới vợ nên là mong các bạn follow và subscribe cho YouTube của mình as well. Nhiếp ảnh gia mình yêu thích nhất đấy chính là Henri Cartier-Bresson và Vivian Maier. Đó là hai nhiếp ảnh gia rất là nổi tiếng với thể loại street photography, tức là nhiếp ảnh đường phố. Đấy là thể loại ảnh mà bạn sẽ ghi lại cuộc sống của những người ở trên phố một cách nó ngẫu nhiên, nhưng mà nó vẫn phải có một cái câu chuyện gì đó ở trong mỗi một cái bức hình. Mình luôn luôn muốn theo đuổi cái nghệ thuật chụp street photography từ khi mà mình mới cầm máy ảnh đến bây giờ. Mình chưa tự nhận là mình chụp street đẹp lắm, nhưng mà mình đang cố gắng để có càng nhiều hình đẹp càng tốt. Tự cho hình gái chứ má. Thế nó mới conflict em.
không chỉ phục vụ cho mục đích lưu giữ cái đẹp của Trương An Phương, mình còn mua máy ảnh để phục vụ cho mục đích công việc trong tương lai. Đây là chiếc máy ảnh mà mình yêu thích nhất, chiếc Hasselblad 503 CVK. Đây là một chiếc máy ảnh mà Neil Armstrong đã mang lên mặt trăng. Thật á? Nó không phải là cái loại này, nhưng mà Hasselblad là chiếc máy đầu tiên lên mặt trăng và nó đã chụp bức hình này. Thế nên là mình rất yêu thích chiếc máy ảnh này. Và cái tiếng máy này ấy, hoàn toàn có thể khiến cho những người mà gặp bạn ấy cảm thấy sợ hãi. Wow, sợ quá anh ơi. Chiếc Leica M6 này cũng là chiếc máy ảnh mà mình rất là yêu thích. Đây là một chiếc máy mà mình được một người bạn mà mình rất là trân quý tặng, đó chính là bạn Hiếu. Ngày xưa khi mà còn ở bên Anh ấy thì mình và Hiếu thường xuyên lang thang trên đường phố London và chụp ảnh, nhằm tri ân tình cảm của những người bạn đã tồn tại hơn 6 năm qua. Thì Hiếu đã tặng cho mình chiếc Leica M6 này. Mình chắc chắn một điều là chiếc máy này sẽ ở trong cái tủ chống ẩm. À không, mình sẽ lưu giữ chiếc máy ảnh này mãi mãi và truyền cho thế hệ con cháu của mình. Cảm ơn Hiếu, bạn đã biến tôi thành một người nghệ sĩ. Nếu như các bạn muốn biết thêm về bộ sưu tập máy ảnh của mình thì hãy comment ở bên dưới, có thể là mình sẽ làm một cái video riêng về bộ gear của mình. Mình là một người sống nội tâm, thế nên mình có một sở thích là làm mọi thứ một mình. Mình thích đi xem phim một mình thích uống cà phê một mình thích đi chơi một mình, đặc biệt là đi du lịch một mình. Tuy nhiên mọi thứ đã thay đổi kể từ khi có Trương An Phương. Nhờ có Trương An Phương bây giờ mình luôn luôn Đừng có đòi hỏi tên em nữa. Mình luôn luôn đi cà phê hai mình luôn luôn đi xem phim hai mình luôn luôn đi chơi hai mình, và cả đi du lịch hai mình nữa. Có là gì thì mình luôn luôn nhớ thành tựu lớn nhất trong cuộc đời một mình của mình, đấy chính là mình đã đi Ý một mình trong vòng 10 ngày. Mình đã đi từ Milan đến Venice, đến Florence, đi cả vùng Tuscany và dừng lại ở Rome, best time of my life. Mình thường xuyên lưu giữ những ký ức của những nơi mà mình đã đến thông qua những món đồ lưu niệm. Mình có một tủ toàn là những đồ lưu niệm mình để ở đây trong những cái góc bàn thờ. Phương thì rất là phiền về cái thói quen mua đồ souvenir này của mình, bởi vì là có một số món ở trong này nó cũng tương đối là đắt và nó rất là rác nhà, và mỗi một lần mà chuyển nhà ấy thì Phương chính là người phải dọn. Thế cho nên là Phương không thích điều đó. Tuy nhiên thì mình thích là được. Sở thích sưu tầm của mình còn được nâng cao thêm bởi một bộ sưu tập những cái nắp chai bia mình đang để ở trong cái túi này. Đây là tổng hợp của hơn 50 loại bia mà mình đã uống trên toàn thế giới, bao gồm cả bia ở châu Âu lẫn bia ở Đông Nam Á và cả bia ở Anh. Ngoài ra thì trong tương lai mình sẽ cố gắng sưu tầm càng nhiều nắp chai rượu vang càng tốt, và sau đấy mình sẽ gắn nó vào trong một cái bức tranh, nói một bức tranh toàn là nút bần rượu vang, mình sẽ treo nó ở trên tường. Là có nghĩa là phải uống tiếp đúng không? Uống rượu là không tốt, các bạn không nên uống rượu nhiều. Sau 13 điều về nam nghệ sĩ thì điều số 14 là nam thể thao. Mình có chơi thể thao các bạn ạ, không phải mình người đâu, Phương ở xạo đấy. Mình chơi bóng rổ tuần một lần vào ngày chủ nhật, và ngoài ra thì mình đang nghiên cứu một bộ môn mới. Bởi vì mình thích bóng rổ cho nên là vận động viên bóng rổ mà mình yêu thích nhất đấy chính là ba người: LeBron James, Kobe Bryant và Giannis Antetokounmpo. Đôi giày mà mình yêu thích nhất đấy chính là đôi giày Kobe 5 Pro. Đây là một đôi giày mà mình may mắn và một trong những điều đầu tiên ở Việt Nam sở hữu nó. Mình rất yêu quý Kobe cho nên là mình phải mua đôi giày này. Có một điều khá là đáng buồn là mình mua đôi giày này sau khi Kobe mất. Thế cho nên là mình đã quyết định mình sẽ không đi đôi giày này để đi chơi. Mình chỉ đi nó vào đúng 2 dịp. Đấy là ngày 23 tháng 8 sinh nhật Kobe và ngày 26 tháng 1 ngày Kobe mất. Rest in peace Kobe. Mãi mãi là thần tượng trong lòng em. Đã đi giày thì phải có tất. Bộ sưu tập to nhất của mình chắc chắn là một bộ sưu tập tất. Mình có khoảng 200 đôi tất các loại, bao gồm cả tất đi làm và tất nhiều màu. Tất đi làm của anh cũng nhiều màu mà. Đúng. Tất đi làm của mình cũng nhiều màu. Mình nghĩ là bộ sưu tập tất của mình có khi còn nhiều hơn cả số áo sơ mi mà mình có trong tủ. Hình như mình có đâu đấy còn 5 cái áo sơ mi thôi. Còn lại là tất. Màu yêu thích nhất của mình là màu navy. Mình thích mặc suit màu navy. Tuy nhiên mình không có một bộ suit hoàn chỉnh nào màu navy ở trong tủ quần áo của mình cả, bởi vì Trương An Phương không thích điều đó. Cái gì sao đổ thừa hoài vậy Mình trời? chỉ có một chiếc áo blazer màu navy và một cái quần màu navy mà mình sẽ sử dụng nó. Xin lỗi các bạn, mình phải làm như thế này để lấy lại ánh sáng. Mà mình phải sử dụng nó để mặc mix and match. Đây là ba look mix and match mà mình thích nhất. Đối với suit thì cơ thể của mình khá là dị, cho nên là mình không mua suit mặc sẵn được, mà mình chỉ may. Và mình khuyên các bạn là nếu như các bạn muốn mặc suit thì các bạn nên đi may một bộ suit vừa vặn nhất cho cơ thể của mình, không có bất cứ một cái chỗ nào bị thừa và là bị thiếu. Thì mình có rất là ít phụ kiện, ngoại trừ 2 cái vòng mà mình đeo trên tay, đấy là vòng phong thủy. Mình không bao giờ cởi nó ra, thì mình không có bất cứ một phụ kiện nào khác. Túi mình chỉ có đúng một cái. Vậy cho nên cái thứ phụ kiện mà mình có nhiều nhất có lẽ là kính. Kính đối với mình không chỉ đơn giản là một thứ để giúp mình nhìn, bởi vì mình cận lòi, mình đeo kính để cho đẹp. Mình có rất là nhiều kính. Mình có 3 chiếc. Đây là 3 chiếc kính mà mình thích nhất. Chiếc kính đầu tiên là chiếc kính này. Đây là một chiếc kính Prada đeo thường xuyên. Ngoài ra thì mình có một chiếc kính chuyên để khi đi event với lại Phương, để trông mình không bị quá xấu so với Phương. Đây là một chiếc kính của Kuboram mình mua ở Hà Nội. Cái kính này mình mua đã 2 năm rồi, và mình mua trước cả khi ai cũng đeo cái kính này sau chương trình Rap Việt. Và đây là chiếc kính cuối cùng, là chiếc kính mới nhất của mình. Mình thích chiếc kính này lắm bởi vì là nó có thể bỏ cái phần kính râm ra. Mọi người bảo là trông mình rất là giống tiến sĩ Bạch Tuộc. Hello.
Peter. Anh ơi, em xin phép được thay mặt cho PD của video ngày hôm nay. Em có một cái thử thách cho anh. Đó là bây giờ nhờ anh cho mọi người xem cái feed YouTube của mình đi. Bởi vì rõ ràng á, để mà thể hiện con người của mình nhiều nhất, một cách gọi là nó đúng và nó gần nhất, thì nên xem feed của người đó. Đây là feed YouTube của mình. Mình thường xuyên follow và xem những người review về máy ảnh hay là cách mà họ chụp phim, có thể họ chia sẻ những cái tip gì đó liên quan đến chụp hình. Running Man Running Man không phải mình xem mà là thằng cùng nhà mình xem. Ngoài ra thì mình có xem phê phim, thường là mình hay xem phê phim news để xem về những cái news về những bộ phim sắp sửa ra mắt, những cái gọi là dự đoán về phim để mình xem là nó có đúng thật như thế không. Anh không xem em hả? Anh có xem em nhưng của em không hiện lên feed anh. Hay Có là lẽ vì vì anh xem em nhiều quá nên là nó bảo là đủ rồi. Mình cũng có xem thêm một số clip về nấu ăn. Mình cũng khá là thích nấu ăn. Mình là một người khá là random trong cái feed YouTube của mình. PD yêu cầu anh chia sẻ feed Spotify. Good afternoon. Feed nhạc của mình có Epic High is Here. Đấy là album nhạc mới nhất của Epic High. Mình rất thích Epic High. Thiên Hạ nghe gì mình thường xuyên cập nhật vào trong cái phần playlist này để xem là nhạc Việt Nam nào đang hot. Ngoài ra thì mình có một like song. Đấy là những cái bài hát mà mình nghe thấy hay mà mình có thể lưu vào để sau này mình sử dụng để mình edit clip cho Trương An Phương. Mình khá là thích thể loại nhạc thập niên 80 này, nó đem đến cho mình một cái vibe gì đấy nó rất là cổ điển, rất là reminiscing nhưng mà cũng rất là hiện đại. Mình nhìn trước tương lai rằng là mình sẽ chuẩn bị đi Nhật lại, thế nên là mình nghe cái edit này để mình có cảm hứng. Sau này mình edit, mình quay cho Trương An Phương đẹp hơn, mình chụp cho Trương An Phương đẹp hơn. Nhạc không lời bao gồm có Joe Hisaishi. Joe Hisaishi là một trong những nhà soạn nhạc của Ghibli, là nhà soạn nhạc của Ghibli. Mình thích nhận. Anh là một fan Ghibli đúng không? Bây giờ tụi em có một cái thử thách dành cho anh nha. Bây giờ em sẽ bật bất kỳ nhạc của Joe Hisaishi nào trong Ghibli và anh sẽ phải đoán. Anh phải đoán được đó là bài nhạc nằm trong bộ phim nào. Bởi vì nhiều khi cũng hơi khó nhớ tên, cho nên anh chỉ cần nói đúng cái bài nhạc đó trong bộ phim nào Ghibli mà thôi. Ngày có mấy người? Kiki Delivery Service. Đúng rồi. Pocoroso. Chính xác. Spirited Away. Đúng, chính xác. Laputa Cutter in the Sky. Chính xác. Hay quá. Việc đoán nhạc Ghibli của mình lúc nãy là quá là điều bình thường luôn, vì mình có cả mua cái điện than của Ghibli nữa các bạn. Tuy nhiên thì mình chưa có máy. Mỗi một cái subscribe của các bạn chính là một cơ hội để mình có thể có máy đọc đĩa than trong tương lai. Nhân tiện đây mình có đĩa Daft Punk Random Access Memory. Đây là một cái đĩa mà các bạn rất là khó có thể tìm được bây giờ. Mình hay mua đĩa than ở một cửa hàng tên là hãng đĩa thời đại. Ngoài ra thì ở trên Facebook cũng có một cái cửa hàng nữa tên là Vọc Record. Feed Netflix thì sao? Mình sẽ vào cái mục Continue Watching YouTube Online. Đứa nào xem Tinder sẽ mình sorry. Mình có xem Tinder Swindler nhưng mà mình không thích lắm. Inventing Anna mình cũng ngồi xem với người yêu mình nhưng mà mình không thích lắm. Red High phim hành động, Once Upon a Time in China đó là phim của Lý Liên Kiệt, đó là phim hành động này nha, mình khá là thích những phim hành động. 13 Hours in Benghazi cũng là một phim hành động bắn súng khá là thích. Nếu như các bạn nào có chơi Call of Duty Modern Warfare của 2019 thì có một màn chơi ở trong Call of Duty được mô phỏng dựa trên phim này. Penthouse hả? Ai xem Penthouse vậy? Em xem. Em xem. Sherlock. Em xem. Ở Sherlock 2 có một điều khá là thú vị về cái gu xem phim của mình và gu xem phim của Trương An Phương. Đấy là mình thường thích xem phim chém giết, những phim liên quan đến chiến tranh, documentary liên quan đến chiến tranh, phim hành động dựa trên chiến tranh. Phương thì những bạn này. Đấy. Too Hot to Handle. Gossip. Emily in Paris. Yêu, đặc biệt là phim Emily in Paris. Shit movie man. Phim đó coi dễ chịu lắm, anh không có nghĩ gì Shit đó. movie. Không, cái phim đấy. Shit. Số 12-15. Mình có đọc sách, phần lớn trong số chúng là tiểu thuyết. Mình đọc cả văn học Việt Nam lẫn văn học quốc tế. Đọc sách cũng là một cách để mình thư giãn. Mà mỗi một lần mà mình đọc xong một cuốn sách thì bởi vì cái tính cách của con số 6 mà mình thường xuyên bị đặt quá nhiều cảm xúc vào phim cũng như là sách, thành ra là khi mà mình đọc xong một cuốn sách hay hay là xem xong một bộ phim hay ấy, mình hay bị chán nản bởi vì là mình cảm giác là mình sẽ không tìm được bất cứ một cuốn sách nào hoặc bộ phim nào nó hay như thế nữa. Mình không đọc những cuốn sách về dạy kiếm tiền hay là những cuốn sách dạy cái gì đó trong cuộc sống, bởi vì mình cảm thấy là cuộc sống của mình, cái việc mà mình gặp gỡ những người mới hay là gặp gỡ những người bạn mà giỏi, mình cảm thấy là việc gặp gỡ những cái người giỏi đó ấy, thì mình sẽ có nhiều cảm hứng học hỏi hơn. Dota không phải là game. Dota là cuộc sống. Nếu phải lựa chọn giữa Trương An Phương và Dota, mình sẽ chọn. Phần lớn các bạn xem clip của Phương thì đều biết là mình rất là thích nấu ăn. Số lượng gia vị của mình ở trong tủ còn nhiều hơn cả số bát, vì thực ra là mình chỉ có đúng 2 cái bát và 2 đôi đũa. Tài lẻ của mình à?
cái tài lẻ này em thấy nó cũng không phải là cái tài, nó lẻ thiệt. Thôi bây giờ em biết tài lẻ của anh. Em thấy anh là một người rất là thích những cái thuộc về súng ống, máy bay, xe tăng. Thì bây giờ là mình đã từng chơi game này khi đi bảo tàng rồi, thì bây giờ em muốn chơi lại với anh cái này. Ok, nhưng mà tài để lẻ cho mọi người thấy được cái tài lẻ này là cái tài lẻ mà anh em sẽ nhìn một cái đồ vật súng ống gì đó và anh em sẽ đoán đó là cái súng đó tên gì, chuyện gì xảy ra với cái xe tăng đó, hình xít. Ok. Ok, nhưng mà tài lẻ này dễ bị công an điều tra lắm em ạ. Ok, nhưng mà thôi Không sao đâu. Em cho anh cái hình này. em M1 Garand. Đúng không? Không kìa, nhìn kỹ lại đi, văng con mắt ra nhìn lại. À ok, được rồi, cái đầu này không phải là M1 Garand, đây là M14. Yeah, đúng. Nhưng mà em có biết tại sao anh nhận đoán là M1 Garand không? Dạ không? Khẩu M14 và khẩu M1 Garand không khác gì nhau. Và trong hình thì thiếu một thứ của khẩu M14 Là băng đạn ở dưới. vậy hả anh? Tụi em dạ hết chứ em cũng không biết. Xin mời bạn. Springfield M1903. Nhìn kỹ lại đi. Springfield M1903. À, đúng rồi. Đừng cãi. Đừng cãi. You're so dumb man. So dumb. Em không biết. Đây là Côn 45. Nó được đặt tên là Côn 45 bởi vì cái cỡ đạn nó dùng là 45 ACP. Khẩu này là M1911. Wow. Đúng rồi vậy? Ghê vậy. Đấy, cái hình đây nha mọi người. Đây. M1 Garand băng đạn 8 viên. Và sau khi kết thúc 8 viên đạn ấy thì nó sẽ có một tiếng rất là đặc trưng, cái là tiếng ping. Nào, cho cái gì khó hơn đi. Rồi, xin mời bạn. Thompson Submachine Gun. Nó còn có tên gọi khác là Tommy Gun. Wow. Đúng không? Rồi, câu cuối cùng. AR-15 Côn Commando. Đúng. Điều tự hào nhất trong năm 2021 của mình đấy chính là tụi mình đã ở đốt 2 chú mèo. Xin giới thiệu với tất cả quý vị và các bạn, đây là Shark. Mình nhặt được Shark ngay trước ngày lockdown ấy, ở Thảo Điền, khi mà Shark đang cố gắng đi bới trùng Shark đang qua đường, nên là mình suýt nữa mình đâm phải Shark luôn, mà mình thấy Shark đáng yêu quá, là mình phải nhặt Shark về. Các bạn nhìn nó bây giờ đã Shark béo như một thằng bập đi. Mình có đến 3 con mèo, thì trong đấy con mèo đầu tiên của tụi mình là một con mèo Anh lông ngắn mà tụi mình mua. Tuy nhiên thì tụi mình chỉ mua một con thôi, và 2 con mèo còn lại là tụi mình adopt, tại vì tụi mình cảm thấy là những chú mèo hoang ấy rất là đáng thương. Mèo ta cũng chẳng khác gì mèo Tây cả các bạn ạ. Nó ăn nhiều thì nó cũng béo, các bạn cho nó ăn đầy đủ dinh dưỡng thì lông nó cũng đẹp thôi. Đặc biệt là những chú mèo ta thì rất là cuốn người, và chúng nó rất là hay biểu lộ cảm xúc. Và mỗi một lần mà mình nhìn thấy ở trên mạng có một con mèo nó bị bỏ hoang thì mình cảm thấy rất là tội cho nó. Nếu mà có điều kiện ý, thì mình nghĩ là mọi người nên nhận nuôi mèo thay vì mua, tại vì những chú mèo nhận rất là đáng yêu. Thì mình cũng khuyên các bạn mà đã nuôi mèo rồi ấy, thì các bạn nên triệt sản cho chúng nó thay vì cái để cho chúng nó đi hoang, rất là tội. Nhiều khi đi ra ngoài bị người ta bắt mất ấy, hoặc là đẻ thêm nhiều con mèo khác, xong rồi mấy con mèo đấy rồi cũng sẽ trở thành mèo hoang. Nói chung là rất là tội nghiệp. Trong năm 2022 mình muốn hoàn thiện điều gì ạ? Mình cảm thấy là mình nên sửa tương đối là nhiều thứ, chẳng hạn như là việc mình Nói chậm bấm quá. điện thoại khi ngồi nói chuyện với bạn của Phương, hay là việc Phương bảo mình là nói chậm. Tuy nhiên mình thấy đây không phải là một điều mình cần sửa, bởi vì như cha ông ta đã nói, chậm mà chắc. Anh nói nhanh hơn cái, hoặc là nói to hơn được. Chậm mà chắc. 3 điều mà mình không thể sống thiếu, đó chính là cà phê, điện thoại và Trương Ngân Phương. Cảm ơn tất cả các bạn đã xem hết video này của mình. Mình biết là video đầu tiên cho nên là mình làm cũng hơi cầu thả và lộn thuộn. Ngoài ra thì mình nói cũng hơi chậm và có thể là nó hơi nhỏ so với một số bạn. Tuy nhiên thì đây là những thứ mà mình sẽ thay đổi. Nếu như các bạn thích video này thì hãy like, subscribe, comment gì đó. Còn nếu mà bạn không thích video này thì hãy cứ like cho mình đi, tại vì mình làm YouTube để kiếm tiền cưới vợ. Cảm ơn tất cả các bạn. Hẹn gặp lại mọi người trong video sau. Chắc chắn là sẽ có video sau.